Baby tôn chống kèm mười tới Rocky on em với em lèo ôi Aaron tôn chống treo FreeFire nè. Hôm nay thì mình sẽ chào mọi người thôi. Chừng nào do game thì mình sẽ tắt cam. Ok, nếu các bạn thích video này hãy cho mình một like, đừng quên đăng ký và chia sẻ với bạn bè nha. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Và hôm nay thì mình sẽ livestream nha, mình sẽ thử livestream ở trên online nha. Chứ bây giờ mình nghe các bạn ơi. Cái này chúng tôi có chiếc xe và có hành động bố quạt. Nó nhiều tất cả mọi thứ. Làm shop thử coi có gì rẻ không. Parkour is the name of my game. Tôi làm nhân vật nha. Parkour is the name of my game. Giá các bạn ơi. 那是chiến隊嚟嘅。Không có mạng giá. Mà chúng ta đã chơi một cái trận nào nó có thẻ nè. Ai nói chơi rồi thấy vui. Đây là mùa mới cho bạn xem. Mùa mới này đó là chúng ta đã bị tụ. Này nè đó chơi trò á chỉ cần có trò chơi á thấy mặt nhắm luôn mà ồn quá không phải có mặt nhắm đâu cái mất thời gian nữa đi thôi bây giờ mình sẽ tắt cam nha các bạn. Tại bây giờ mình sẽ đụng vào cái cam nhiều nhất mình sẽ tắt cam các bạn thôi. Tại vì mình không có cái kiểu là không có bạn này nè, các bạn này làm nhiệm vụ các bạn ơi. Mình không có một cái nick nhưng mà mình đã chơi, mình chỉ có làm nhiệm vụ hoàn thành các bạn ơi. Cái nick đó là mình đang farm. Cái nick đó cũng có nhân vật một cô nữa, chỉ một set nhân vật luôn, một bộ luôn các bạn ơi. Trên một trụ đỉnh cao mình sẽ mua AK mình chơi nha. Mình chơi AK cũng cùi lắm các bạn ơi. Thì mình đã làm nhiệm vụ và nhận được cái nón của cái nón Việt Nam. Mà hồi mình sẽ qua nick cũ các bạn ơi. Thì mình sẽ cho các bạn coi nick cũ của mình luôn. Ở bây giờ mình mất tích chơi tất cả lắm. Nhiều người đã mượn nick của mình nhưng mình không có cho. Cứu rồi nó không cứu cái bạn ơi. Cái súng đó thôi nó bị ngu quá trời. Để có con của gấp tôi cũng báo không lại nữa. Đúng là thôi qua bạn à. Nhỏ này nha, nhỏ này không cứu mình đâu các bạn. Nó bắt đầu lướt đồ của mình đó. Hù vãi luôn. Nó bị nháo không ra phụ. Rồi hồi máu đi.
bạn ơi. Trời rộng. Mà bị muốn quà, mà không phút bồ. Đúng rồi áp ca các bạn ơi. Đánh lâu ra mà. Mình sẽ đi vô nhà chữ L nha. Lạnh luôn á. Mình chỉ có một bộ phong cách của trường thôi. Không, nó bị bo thu chết các bạn, mình thử ra đi. Adobe. Hello. Nó ra bo thu luôn. Mình có 3 kill à. Phát các bạn ơi. Mình mua con kêu nhiều nhất. Và đây đi trái tấm hôn rồi. Mình sẽ dục bạn. Mình đã làm được cái nón lá rồi. Mình đã có cái nón lá rồi. Trận và bạn nhận này rồi ha. Chơi gặp bộ bị áp ca. Làm cũng luôn. Các bạn, hỏi đi lên. Điện thoại. Mà mình đâu có vô đâu. Điện thoại kết bạn đó này. Các bạn ơi, mình nghĩ mình sẽ không vào nick mới đâu các bạn ơi. Ủa là nick cũ đâu. Rồi, đúng rồi, nick mới các bạn ơi, ra là nick cũ của mình nha. Và bây giờ thì mình lại chơi từ chữ xếp hạng.
Mình không muốn cái đất này mất đâu các bạn ơi. Nhiều người thắc mắc lắm. Nhưng mà cũng chỉ là đất hà. Dạy đi cái tấm hồn thôi nha. Hình như có ai đó mạng nick của kỹ năng của Kelly thức tỉnh rồi. Xin hỏi là mình sợ nó băng quá. Mình phải nấp như thế nào các bạn ơi. Đó kìa, đó kìa. Bên đó hả? Động thì động thôi. Ủa đây chứ. Mình sẽ mua cây này. Cái là đạn đây cho nó xuống rồi. Giờ mình sẽ ai cũng có nón lá hết rồi mọi người ơi. Chứng tỏ là mình là người Việt Nam rồi. Đây đi, có tấm hồn ấy. Trời ơi. Kìa, bột bị ngáo. Thấy chưa? Đừng ngu các bạn ơi. Nó siêu đẹp luôn. Mình chơi con nhỏ mới ra Capipla. Nó sẽ kiểu như cái cuộn què gì vậy nha. Rồi đậu phộng ra bo. Bắn nó đi. Kìa. Thằng bộ nó bị gì đấy. À bên đó nổi ra các bạn ơi. Uống quả bông kèo. Mất các bạn. Sợ rung tay luôn. Kiểu rung tay các bạn. Phải nào mình biết được bấm kêu. Đây là cái đam của mình hơi bị yếu các bạn ơi. Siêu yếu luôn.
việc bơm 618 bơm nha các bạn ơi. Để lên nóc nhà nha. Tại bên đó có đứa AK. Bên đây tặng bạc không ạ? Mới dễ chơi các bạn ơi. Là ba đừng có thương nha, ta đang nhận lắp nhà đấy. Cái này với tôi kìa. Xin nhận cái bên đó nha. Xin nhận cái bên đó. Hàng xin cái này. Đoạn này ta không trúng này được rồi. Thằng đó sống ra chân luôn. Yeah, một sao nữa rồi. Mình sẽ giết được 6 kill. Mình sẽ thử vô game 4 thử coi mà đứa nào có giờ không. Mà bên thật sự nó phát rồi các bạn. Thật sự nó phát rồi. Ai đã vô đâu. Ai cũng có nón lá rồi. Đây là con làm sao này. Có một bạn đâu ạ. Bên đó bạn 2, bạn 2, bạn 3, bạn 2. Mình lại lên kỹ năng cái ly đã thích. Hello bạn. Cái này không được nha. Chúng ta không có được rồi. Cho bơm keo các bạn ơi. Đi đâu? Con sâu. Các bạn ơi, nó nhảy ra trời giật mình luôn ấy. Tiền luôn ấy. Sợ vãi đái luôn, sợ khiếp luôn. Bây giờ mình đang bị ngặt một tiền rồi. 16.000 công.
god. Còn nó đẩy mình xuống hết trời. Lúc mình đang đứng đó các bạn, có thằng đẩy mình xuống. Thế là mình tức luôn. Mình tức luôn. Đấy, ôi giời ơi. Ngồi xuống này. Em đi. Đại trưởng. Đặt như là mình lên được đấy. Nhớ là thành công mà mình không chịu tạo mình kêu ra. Mình thử chơi Adobe đi. Hay sao là AK? Hay sao là AK? Nếu nói là Adobe mà. First blood. Thôi các bạn ơi, bây giờ mình tập kết thúc video thôi. Nếu mà các bạn thích video này hãy cho mình một like, đừng quên đăng ký và chia sẻ với bạn bè nha. Bye bye các bạn, hẹn gặp lại trong lần sau. Bye bye.